Chào các bạn trở lại với video tiếp theo của kênh Fit Củ Chi. Hôm nay mình nhận được cái con laptop HP DV6 nha các bạn. Mã men của nó là DA0 LX3 MB8 F0 review F nha các bạn. Đây, mình cho các bạn xem. Đây nha các bạn. Mã men đây. Hiện trạng của con này đó là máy hoạt động nha các bạn, men hoạt động, phím cáp lóc được nhưng không sức lên hình nha các bạn. Màn hình này không sức lên hình. Mình đã gắn đầy đủ sơ bộ rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem cái hiện tượng của nó nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ để đồng hồ dòng ở đây, các bạn quan sát đồng hồ dòng của mình. Rồi bây giờ mình sẽ kích nguồn nha các bạn. Và mình cho các bạn xem. Rồi máy ăn dòng. Rồi bây giờ mình kích nguồn nha các bạn. Rồi máy có dòng chạy nha các bạn. Rồi đây, bàn phím cáp lóc được nha các bạn. Máy có dòng chạy, bàn phím mình cáp lóc được, không xuất hình nha các bạn. Máy có dòng chạy, cáp mình gắn đầy đủ rồi nha các bạn. Nhưng máy không có hình. Đây các bạn quan sát. Màn hình không có hình nha các bạn. Màn hình là đen thui, không xuất hình. Phím cáp lóc ok, phím cáp lóc ok nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tháo men ra ngoài và tiến hành kiểm tra sửa chữa nha các bạn. Mời các bạn theo dõi tiếp cùng mình. Rồi sau khi mình dòm schematic nha các bạn, và mình kiểm tra cái khu vực từ cáp màn hình lên màn hình nha các bạn, thì ở đây mình đầu tiên là mình kiểm tra tại vị trí là cuộn dây L1 nha các bạn. Mình thấy cái vấn đề nó nằm ở đây. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem đây, tại vị trí này nha các bạn. Tại vị trí cuộn dây L1 này nha các bạn. Đó, đây, tại vị trí này nha các bạn. Đó, tại vị trí cuộn dây L1 mình thấy nó có vấn đề tại vị trí này. Cuộn dây L1 đó là cái nguồn V-in đưa vào nha các bạn. Và nó đưa lên socket CN3, socket màn hình nha các bạn. Đó là cái nguồn V-in blind nha các bạn. Đó là cái nguồn 19V đưa lên cao áp nha các bạn, cao áp của màn hình. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra và mình đo nóng tại vị trí L1 cho các bạn quan sát. Đây, tại vị trí này nha các bạn. Tại vị trí L1. Đây, chính xác là vị trí này. Mình dùng cái này mình chỉ cho các bạn thấy quan sát. Đây nha các bạn, đây vị trí L1 đây. Chính xác là tại vị trí này nha các bạn. Đây. Đây nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cắm nguồn, kích nguồn và mình sẽ đo nóng cho các bạn xem. Rồi bây giờ mình sẽ cắm nguồn nha các bạn. Rồi mình kích nguồn. Rồi các bạn quan sát cái đồng hồ của mình nha các bạn. Mình sẽ đo tại vị trí cuộn dây này nha các bạn. Phía đầu này là có nguồn 19 nha các bạn. Nhưng mà đầu bên đây
Mắc nguồn tại vị trí cuộn dây L1 nha các bạn. Đó, bên đây có nguồn, phía bên đây mất nguồn. Đó, cái nguồn nó không ổn định nha các bạn. Đó, đầu bên đây là có nguồn nè, 19V. Đó, phía bên đây mất nguồn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành gỡ men ra ngoài nha các bạn, và mình sẽ đo nguội cho các bạn xem cái cuộn dây này. Rồi bây giờ các bạn quan sát cái đồng hồ của mình nha các bạn. Mình sẽ đo tại cuộn dây L1 nha các bạn. Đó, cuộn dây L1 có vấn đề nha các bạn. Cuộn dây này khả năng là nó bị đứt rồi nha các bạn. Khả năng cuộn dây này nó bị đứt rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ thay thế cái cuộn dây L1 này nha các bạn. Đó, và sau đó mình sẽ đo lại cho các bạn xem. Đó, tại cuộn dây L1 nè. Đó, khả năng là cuộn dây này nó bị đứt rồi. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình thay thế cuộn dây L1 nha các bạn. Rồi, đó, mình vừa thay thế cái cuộn dây L1 xong nha các bạn. Đây là cái nguồn V inline đưa lên phần cao áp của màn hình nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đo lại, đo nguội trước nha các bạn. Rồi các bạn quan sát đồng hồ của mình. Rồi ok nha các bạn. Đó, mình vừa thay thế xong cái con L1. Rồi ok. Bây giờ mình sẽ gắn vào màn hình và mình sẽ kích nguồn xem cái men có hoạt động và xuất hình không nha các bạn. Rồi mình vừa ráp vào nha các bạn. Bây giờ mình sẽ kích nguồn và mình sẽ đo cho các bạn xem là tại vị trí đó nguồn 19 đã đủ chưa và máy có xuất hình không nha các bạn.
Rồi mình sẽ đo cho các bạn xem, các bạn quan sát cái đồng hồ của mình nha các bạn. Rồi có nguồn nha các bạn. Rồi ok, máy xuất hình này nha các bạn. Đây đó, mình sẽ cho các bạn xem là máy đã xuất hình. Đó, máy xuất hình nha các bạn. Rồi như vậy nguyên nhân ở cái con HP Babylon DV6, cái mã men là LX3 nha các bạn. Thì nguyên nhân là do bị đứt cái con cuộn dây L1 nha các bạn, cấp nguồn lên cao áp màn hình. Sau khi mình thay thế cái cuộn dây L1 thì máy đã xuất hình nha các bạn, và lên hình bình thường. Đây. Rồi video mình xin kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.